Mặc dù rất muốn được học hành nhưng vì cuộc sống gia đình quá khó khăn, những cậu bé mới 15 đến 16 tuổi đã phải theo bố và chú bác bám biển kiếm ăn giọng độc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Vụ va chạm tàu đã khiến các em nằm lại nơi biển sâu, bỏ lại ước mơ dang dở chưa thực hiện được. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đáy biển lạnh lẽo trong vui ước mơ mấy ngày nay, người dân xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An lại thay nhau đến nhà động viên, chia sẻ chị Thái Thị Lý, 35 tuổi, có chồng tử nạn sau vụ chìm tàu vào ngày 28 tháng 6 vừa qua. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Điều đáng nói, người con đầu của anh chị là em Nguyễn Văn Phong, 17 tuổi, hiện cũng đang mất tích ngoài biển khơi. Sao anh lại bỏ mẹ con em mà đi? Anh ơi, anh về đến nhà rồi, còn con mình đang ở đâu? Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh đưa con về cùng đi, chị Lý nghẹn giọng gọi chồng con. Nỗi đau mất chồng, mất con khiến chị Lý đau đớn ôm lấy di ảnh. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh chiếc bàn thờ, hai bé gái đang con nhỏ chưa cảm nhận được nỗi đau mất cha, mất anh trai mà chỉ biết ngồi nhìn xung quanh. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên khi nhìn thấy mẹ đau buồn thì các em cũng hòa khóc theo. Không khí tang thương bao trùm ngôi nhà nhỏ. Vợ chồng anh chị có 3 người con, trong đó Phong là con trai đầu, phía sau có 2 người em gái sinh đôi năm nay 10 tuổi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Gia đình thuộc diện đặc biệt khó khăn của xã. Mẹ chồng chị, bà Hồ Thị Dụ, là mẹ liệt sĩ, năm nay đã 80 tuổi. Thấy cha khổ nhọc nuôi cả gia đình, nên khi vừa bước lên cấp trung học phổ thông thì Phong đã xin nghỉ đi tàu. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người mẹ khốn khổ cho hay, Phong là người con ngoan ngoãn, hiền lành, lại thương yêu gia đình. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dù lực học rất khá, nhưng do gia đình quá khó khăn nên em mới quyết định theo bố đi biển, với hy vọng kiếm thêm miếng cơm, miếng cá về cho gia đình. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc Phong quyết định bỏ học, chúng tôi đã can ngăn. Nghề biển vất vả, phải đối mặt với nhiều hiểm nguy. Nhưng do Phong quyết định, cũng vì nghèo quá nên chúng tôi đành phải đồng ý. Những ngày đầu theo bố, sóng to gió lớn nên Phong không chịu được, nhưng con không dám kêu ca, vẫn cố gắng làm dịch vụ tổng hợp. Tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người con của tôi như vậy, mà biển lại cướp mất, chị Lý òa khóc. Chồng chết, con trai mất tích, chị Lý đã khóc cạn nước mắt. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồi còn học, Phong từng ước mơ được bước vào giảng đường đại học. Sau này, em chỉ hy vọng kiếm thật nhiều tiền về nuôi gia đình. Phong từng tâm sự với mẹ, em sẽ xây một ngôi nhà thật lớn, để che nắng che mưa, để bà và các em không phải chịu khổ. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nhưng biển cả dữ dội đã đánh chìm niềm mong ước nhỏ bé đó. Chị Lý kể, vào ngày 24 tháng 6, Phong cùng bố là anh Nguyễn Văn Hát, 39 tuổi, lên tàu Cana 95.899 tiến sĩ. Trên tàu có tất cả 19 người đều ở huyện Quỳnh Lưu, trong đó có nhiều người là anh em họ hàng. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến khoảng 13 giờ ngày 28 tháng 6, tàu đang neo tại khu vực cách phía nam đảo Bạch Long về khoảng 34 hải lý thì bị va chạm với một con tàu Pacific 1 của Công ty Cổ phần Vận tải và Thương mại Quốc tế. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hậu quả, tàu Na 95.899 tiến sĩ bị lật úp, tất cả 19 người đều bị rơi xuống biển.
tàu Pacific 1 đã tiếp cận và kịp thời cứu vớt được 9 ngư dân trên tàu. Một người tử vong. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện còn 9 người chưa được tìm thấy. Trong đó người tử vong là anh Nguyễn Văn Hát. Còn em Nguyễn Văn Phong là một trong 9 người mất tích. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị Lân đã kiệt sức sau nhiều ngày khóc vì đau đớn. Cách đó không xa, căn nhà nhỏ nằm ven sông của chị Hồ Thị Lân, 48 tuổi, mấy ngày nay cũng trực kín người. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cứ thấy người lạ tới, chị Lân lại lao ra hỏi thăm tin tức của người con trai Nguyễn Văn Tùng hiện đang mất tích. Suốt mấy ngày qua, cả nhà mong ngóng tin tức về cháu Tùng với tia hy vọng mong manh rằng cháu còn sống. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nhưng chúng tôi nghe tin áp thấp đang tới, mỗi giờ mỗi khắc thì cả nhà đều vô cùng nóng ruột. Chị Hồ Thị Hương, em gái chị Lân thở dài bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cũng trong ngày mùng 2 tháng 7, anh Nguyễn Văn Hồng, 48 tuổi, bố Tùng, đã bắt xe khách trở về xã Tiến Thủy khi nghe tin con trai mất tích sau vụ va chạm tàu. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì điều kiện gia đình khó khăn, Tùng phải bỏ học theo người dân trong làng đi biển làm ăn từ năm 15 tuổi, còn anh Nguyễn Văn Hồng cũng theo một chiếc tàu khác đánh cá tại vùng biển Quảng Bình. Chúng tôi biết rằng nghề đánh cá rất vất vả và nguy hiểm, nhưng không ngờ biển cả lại cướp cuộc sống cháu tôi nhanh như vậy. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cháu còn quá trẻ, hiền lành, đẹp trai lắm, tương lai phía trước nên tất cả mọi người đều mong chờ điều kỳ diệu sẽ đến. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cũng do khó khăn quá nên cháu mới bỏ học, ước mong của cháu là có tiền trả nợ ngôi nhà cấp 4 xây từ nhiều năm trước đến nay vẫn chưa trả xong này cho mẹ. Chị Hương cho hay cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dòng người nối dài đưa tiễn anh Nguyễn Văn Hát về nơi an nghỉ cuối cùng. Trụ cột gia đình ở tuổi thiếu niên. Chiều mùng 1 tháng 7, đám tang của ngư dân Nguyễn Văn Hát. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel được tổ chức. Tất cả người dân đều đến để đưa người xấu số về nơi an nghỉ cuối cùng. Thế nhưng, sáng mùng 2 tháng 7, dù không khí tang thương vẫn bao phủ nhưng ở ngoài cảng biển, những con thuyền lớn đang được mọi người chuẩn bị thức ăn, xăng dầu để chuẩn bị ra khơi. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Sinh nghề tử nghiệp, sống bám biển, chết cũng ở trên biển, nên dù đau thương những ngư dân nơi đây cũng cố nén lại để tiếp tục mưu sinh. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không ít ngư dân chỉ khoảng 14 đến 15 tuổi nhưng đã bê được những bình nước to mạnh mẽ lên tàu cá. Nghề nặng nhọc và vất vả, gió biển khiến các em già hơn, thế nhưng ánh mắt vẫn còn tinh nghịch. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu như ở nơi khác, các bạn cùng độ tuổi đang vui vẻ đi học, đi chơi thì ở đây các em đã có thể tự đánh bắt cá như một ngư dân thực thụ. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuổi còn vị thành niên, nhưng con em đã trở thành trụ cột chính của gia đình. Không khí tại cảng biển uất hơn do tang thương vẫn bao phủ. Ông Nguyễn Văn Ước, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Tiến Thủy cho biết, nghề đi biển, nguy hiểm luôn luôn rình rập. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không ít trường hợp các ngư dân phải bỏ mạng ở biển, nhưng đây là lần đầu tiên trên địa bàn xã có nhiều người chết như thế này. Điều đáng nói, trong đó có rất nhiều thiếu niên mới chỉ 15 đến 16 tuổi, nhưng vì mưu sinh mà bỏ học bám biển. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Theo vị chủ tịch xã, chiếc tàu bị nạn được đóng theo Nghị định 67 CP với tổng số tiền 14 tỷ đồng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong số 19 ngư dân trên tàu có 15 người Trung cổ phần, mỗi người góp 200 triệu đồng, còn lại là vốn ngân hàng. Tàu mới đi vào hoạt động hơn 2 năm, nhưng việc đánh bắt không thuận lợi nên thu nhập của ngư dân rất thấp. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hiện các ngư dân mới chỉ trả nợ ngân hàng trên 500 triệu đồng. Dù xót xa nhưng các ngư dân vẫn phải tiếp tục ra biển để mưu sinh. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chủ tàu là anh Hồ Bá Lâm, 39 tuổi, chú ở xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu. Do lập gia đình muộn, nên nhưng người con đầu của anh Lâm là em Hồ Bá Thuyên năm nay chỉ mới 8 tuổi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nên khi thấy người lớn nói chuyện về cha thì Thuyên lập tức bấu víu hỏi. Ánh mắt trong veo của cậu bé khiến ai cũng phải quay mặt, lau nước mắt. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chị Nguyễn Thị Dung, chị gái anh Lâm, sụt sùi. Em trai tôi có 3 người con đang độ tuổi ăn học, cháu nhỏ nhất chỉ mới 2 tuổi. Vay góp khắp nơi, Lâm rủ anh em họ hàng đóng thuyền cùng nhau bám biển. Cả gia đình 5 miệng ăn chỉ trông chờ vào những chuyến đi biển. Giờ em mất rồi các cháu sẽ sống ra sao? Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù nói vậy, nhưng tất cả mọi người đều hiểu rằng từ nay các em sẽ không còn có tuổi thơ bình yên nữa. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một mình người mẹ không thể chèo chống gia đình, đó là chưa kể đến món nợ khổng lồ từ việc vay mượn để mua thuyền. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cuộc đời đã xô đẩy khiến Thuyết phải lớn thật nhanh để lo lắng cho gia đình, và tương lai của em sẽ lại là biển khơi và những hành trình đối mặt với tử thần.